CSGO xin được chào các bạn. Ngày hôm nay chúng ta cùng trở về nửa đầu thế kỷ 20 trên hành trình khám phá một trong những soái hạm và loại hàng khủng của phe phát xít lúc bấy giờ. Nó được thiết kế với mục đích trở thành chiến binh mạnh nhất để khi giáp mặt kẻ thù sẽ trải qua những trận đánh ác liệt rồi tận hưởng chiến thắng. Đó chính là soái hạm Yamato. Trong video ngày hôm nay, hãy cùng nhau ngược dòng thời gian trở về những năm 1940 của thế kỷ trước, giữa sự sống và cái chết của chiến hạm huyền thoại, để xem những bí ẩn đằng sau nó tưởng như đã bị chôn vùi. Đến mùa xuân năm 1945, rõ ràng chỉ có một phép lạ mới có thể cứu Nhật Bản khỏi thất bại trong Thế chiến thứ hai. Vùng đất mặt trời mọc đã mất gần như toàn bộ lực lượng hải quân và không quân. Và quân đội Hoa Kỳ lúc này đã đổ bộ lên các hòn đảo của Nhật Bản. Vào sáng ngày 6 tháng 4 năm 1945, tàu chiến huyền thoại của Nhật Bản Yamato đã ra khơi để chiến đấu với trận chiến cuối cùng của nó. Niềm hy vọng cuối cùng của Nhật Bản xuất trận với soái hạm được mệnh danh là người khổng lồ thép, tàu chiến lớn nhất và mạnh nhất thời bấy giờ. Chiến dịch hải quân đó ở Thái Bình Dương được đặt tên là Ten Ichigo. Là một nhiệm vụ nguy hiểm, nhưng niềm tin vào Yamato gần như là tôn giáo. Và người Nhật có niềm tin mãnh liệt rằng may mắn sẽ song hành với con tàu. Lịch sử của tàu chiến huyền thoại Yamato bắt đầu từ 10 năm trước so với thời điểm nó lên đường nhận nhiệm vụ cuối cùng. Vào tháng 10 năm 1935, các kỹ sư Nhật Bản đã đưa ra một bản dự thảo đầu tiên của người khổng lồ hải quân nổi tiếng. Không giống như người Mỹ, những con tàu của Hoa Kỳ bị giới hạn kích thước để có thể đi qua kênh đào Panama. Đối với xứ sở mặt trời mọc, không có gì có thể hạn chế người Nhật chế tạo tàu kích thước lớn khi di chuyển, và vũ trang hỏa lực trên đó thì càng nhiều càng tốt. Các nhà thiết kế Nhật Bản đã tạo ra các tàu chiến đủ mạnh để vượt qua tất cả các đối tác nước ngoài hiện có, và cũng sẽ qua mặt bất kỳ tàu chiến nước ngoài nào được đóng trong những năm sắp tới. Bộ khung của con tàu được đặt vào năm 1937 và con tàu được hoàn thành vào năm 1941. Yamato cũng là tàu chiến nặng nhất thế giới lúc bấy giờ với tổng chi phí xây dựng lên tới 130 triệu yên. Nó tương đương khoảng 8 tỷ đô la theo tỷ giá hiện nay. Ban đầu Nhật Bản dự định đóng tổng cộng 4 tàu lớp Yamato. Tuy nhiên, con tàu thứ hai vừa hoàn thành mang tên Musashi thì chiến tranh Thái Bình Dương đã nổ ra. Yamato là cái tên cổ của Nhật Bản, nó có ý nghĩa là sự hòa hợp tuyệt vời. Bí mật nghiêm ngặt được duy trì trong suốt quá trình xây dựng nó bởi một hàng rào thảm cao bao quanh bến tàu. Tất cả các kỹ sư đều đã tuyên thệ long trọng không tiết lộ, còn các công nhân ra vào thì được so sánh với ảnh của họ. Chiến hạm Yamato có trọng tải choán nước lên tới 72.808 tấn khi tải đầy, với chiều dài là 263 m tương đương với 863 feet. Sườn ngang của nó rộng 38,9 m tương đương với 128 feet. Độ mớn nước là 10,8 m tương đương với 35 feet. Hỏa lực chính trên tàu bao gồm 3 tháp pháo, mỗi tháp có 3 đại pháo 40 SK và 94 súng máy. Các khẩu đại pháo có cỡ nòng 460 mm tương đương với 18 inch. Hỏa lực phụ bao gồm 2 tháp pháo, mỗi tháp có 3 khẩu pháo cỡ nòng 155 mm tương đương với 6 inch. Pháo phòng không gồm 12 khẩu đồng trục lớp 89 cỡ nòng 127 mm tương đương với 5 inch. 50 khẩu pháo 3 nòng và 2 nòng tự động lớp 96 cỡ nòng 25 mm tương đương với 0,98 inch. Trên tàu trang bị 7 máy bay trinh sát kết hợp chiến đấu. Giáp chính vành đai dày 270 đến 410 mm tương đương với 11 đến 16 inch. Giáp tháp pháo chính dày 190 đến 650 mm tương đương 7 đến 26 inch. Giáp tháp chỉ huy 300 đến 500 mm tương đương từ 12 đến 20 inch. 4 tua bin Campon và 12 nồi hơi RO với công suất động cơ 153.550 mã lực cho tốc độ tối đa 27,4 hải lý trên giờ tương đương với tốc độ 50,7 km/h.
Phạm vi hoạt động của soái hạm này là 7.200 hải lý, cho phép tấn công sang bờ biển Hoa Kỳ. Các trọng pháo nòng 460mm hàng khủng trên chiến hạm Yamato nặng gần 1,5 tấn có thể bắn với tốc độ đầu đạn khi ra khỏi nòng là 790m/giây. Một tháp súng bao gồm cả xá đơn nặng khoảng 3.000 tấn, nó có thể chứa hơn 150 người. Tháp pháo chính của Yamato được dẫn đường bởi một hệ thống điều khiển, bao gồm đài chỉ huy trung tâm cung cấp các thông số về hỏa lực, radar xác định mục tiêu, máy tính cơ điện xử lý các thuật toán. Đây quả thực là một hệ thống xử lý tiên tiến bậc nhất thời bấy giờ. Và điều này mang lại khả năng bắn trúng mục tiêu của Nhật Bản ngang tầm với hải quân của các nước hàng đầu thế giới. Hỏa lực của các nòng pháo này có cấu tạo đặc biệt, có thể xuyên thủng lớp thiết giáp của một tàu tuần dương hạm cỡ lớn. Khi được đưa vào hoạt động, Yamato có 6 khẩu pháo phòng không 127mm đồng trục để tham gia phòng thủ tầm xa. Nó được kết hợp với pháo phòng không tầm ngắn gồm 8 khẩu 25mm 3 nòng. Pháo 127 và pháo 25 có tầm bắn khác nhau, vì vậy nếu một máy bay địch bay vào khoảng trống này, cả hai khẩu pháo đều không thể đánh chặn nó một cách hiệu quả. Thêm vào đó, pháo 127 có tốc độ di chuyển và tốc độ bắn thấp, nó không bắn được với tốc độ tuyên bố là 14 viên đạn mỗi phút. Đây là một điểm yếu bí mật chết người khi đối đầu với các phi đội tiêm kích. Yamato có một bộ giáp nặng gần như bậc nhất trong lịch sử, đã tạo ra một tòa thành bao phủ hơn một nửa chiều dài của nó. Phần tháp điều khiển của tàu chính là phần được bọc giáp bảo vệ nhiều nhất. Và các hệ thống vũ khí thì trở nên khổng lồ theo đúng nghĩa đen. Thế nhưng điều này không được đền đáp vì nó sẽ vẫn bị phá hủy khi phải đối mặt với 7 hoặc 10 tàu chiến Mỹ bao vây. Và đặc biệt là phải đối phó với hàng loạt tiêm kích trên các tàu sân bay. Trước đó, khi mà Yamato được đưa vào hoạt động từ cuối năm 1941, trong nhiệm vụ đầu tiên của mình, nó hoạt động trong hạm đội Liên hiệp Nhật Bản. Với trận chiến từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 6 năm 1942, nó không bắn một phát đạn nào mà chỉ đóng vai trò như một tàu hộ tống. Tuy nhiên, nó đang được chuẩn bị cho một trận chiến lớn sắp tới để chống lại hạm đội Hoa Kỳ. Một số người hoài nghi còn trêu đùa rằng 3 thứ vô dụng nhất thế giới là vạn lý trường thành của Trung Quốc, kim tự tháp Ai Cập và tàu chiến Yamato. Mãi đến mùa thu năm 1944, người khổng lồ hải quân Nhật Bản mới được chiến đấu trong một trận chiến thực sự đầu tiên. Đó là trận chiến mà nó đã cùng với chiến hạm Musashi tấn công tàu đổ bộ của Mỹ. Trong trận chiến đó, Yamato chỉ bị hư hại nhẹ và đã thể hiện được sức mạnh của một người khổng lồ. Thế nhưng tiến bộ trong công nghệ kỹ thuật quân sự cơ bản tuân theo quy tắc của triết học. Mọi thứ khi thay đổi về lượng đến một giới hạn nhất định thì sẽ cần một sự thay đổi về chất. Khi chế tạo một hệ thống vũ khí, các nhà thiết kế quân đội thường tìm cách nâng cao các thông số kỹ thuật của nó, ví dụ như là cỡ nòng lớn hơn, giáp dày hơn, vân vân. Rồi sau đó họ đi vào ngõ cụt khi cải tiến một thứ vũ khí đã đến giới hạn của nó, như trường hợp này là người Nhật với Yamato. Lẽ ra khi đến giới hạn rồi thì cần phải thay đổi về chất, đó là phát triển sang các loại hình tàu sân bay hoặc các hệ thống tên lửa sau này, thay vì cứ nâng cấp mãi các loại pháo hay là giáp trên tàu. Không thể phủ nhận rằng Yamato là đỉnh cao của đỉnh cao trong việc chế tạo tàu chiến, nhưng chỉ là đỉnh cao mà vẫn chưa phải là sự tiến bộ hay là phát minh mới. Năm 1945, khi mà chiến tranh thế giới 2 đã xảy đến với các đảo của Nhật Bản,
Chỉ huy hạm đội Liên hiệp Nhật Bản đã đưa ra quyết định theo kiểu Bushido để bảo vệ đảo Okinawa và ngăn chặn quân đội Hoa Kỳ tiến sâu vào đất Nhật. Các chiến hạm sẽ chiến đấu đến cùng và kết thúc hành trình của mình một cách vẻ vang. Thực hiện mệnh lệnh này, ngày 6 tháng 4 năm 1945, chiến hạm huyền thoại của Nhật Bản đã ra khơi để chiến đấu trận chiến cuối cùng của nó. Thế nhưng quá nhọ cho Yamato, Hoa Kỳ đã cử lực lượng đặc nhiệm số 58 của mình để đánh chặn hạm đội Liên hiệp Nhật Bản. Người Mỹ lúc này quyết định không bỏ lỡ cơ hội phá hủy biểu tượng sức mạnh của Hải quân Nhật Bản. Ngay từ 10 giờ sáng, các phi đội đầu tiên của họ đã cất cánh từ 5 tàu sân bay hạng nặng và 4 tàu sân bay hạng nhẹ, cách Yamato khoảng 300 dặm. Trận chiến bắt đầu lúc 12 giờ 34 phút, 4 quả bom trên không đã rơi trúng Yamato. Chỉ trong 20 phút tiếp theo, 2 quả bom nữa và 1 quả ngư lôi đã bắn trúng thân tàu. Để đáp lại, Yamato đã trút tối đa hỏa lực của mình. Vào lúc 14 giờ 02 phút, người Mỹ đã phát động cuộc tấn công cuối cùng vào Yamato. Lượt tấn công cuối cùng này thực sự không khác gì một cuộc hành quyết. Bốn quả ngư lôi bắn trúng tiếp theo đã phá hủy hệ thống điều khiển của tàu. Yamato lúc này mất kiểm soát và bắt đầu nghiêng. Khi con tàu khổng lồ này bị lật, một vụ nổ khủng khiếp đã xảy ra. Niềm tự hào và hy vọng cuối cùng của hạm đội Nhật Bản đã chìm dần xuống đáy đại dương cùng hơn 3.000 thuyền viên tử trận và mất tích. Đối với người Nhật, Yamato vẫn mãi là một biểu tượng của sức mạnh quốc gia, đã vào trận như một samurai thực thụ. Và thành phố nơi con tàu chiến huyền thoại được chế tạo đã mở ra một bảo tàng như ngày nay. Bảo tàng Yamato. CSGO xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.